Tôi vô tình lạc vào một nhóm tên là Văn phòng tư vấn giấc mơ cho thú cưng. Mèo Hoa nhà tôi nuôi cứ gửi tin nhắn làm phiền suốt. Mèo ta làm chưa? Mèo muốn được vuốt ve. Mèo đã liếm sạch lông và đang nằm trên giường chờ mẹ về. Mẹ có muốn sờ bụng mèo không? Đưa đầu vào cũng được. Nhưng hôm nay nó lại bảo tôi: mẹ ơi, mèo có thể sẽ yêu rồi. Có 9 câu mèo cái luôn rình rập mèo. Mèo không chắc có giữ mình được không? Chúng tôi cũng bất lực. Bế nó ra trước gương. Bạn chắc chắn rằng mấy cô mèo đó sẽ thích một anh chàng như cậu sao? Không có giáo dục gì cả, chính là con mèo Hoa tôi nuôi. Nó là một chú mèo nghiện nói chuyện. Hàng ngày đều gửi tin nhắn cho tôi lúc tôi đi làm. Nó gửi tin nhắn cầu cứu: mẹ ơi, mèo hình như bị cận thị rồi. Mèo đeo kính của mẹ. Nhìn xa vẫn rõ như trước. Làm sao bây giờ? Làm sao đây? Nó còn gửi một bức ảnh selfie mèo đeo kính. Tôi an ủi nó: chiếc kính này không có độ. Chỉ để chơi thôi. Nghe xong, mèo yên tâm rồi. Mèo tiếp tục nghịch điện thoại. Đến tối, khi chúng tôi cùng đi ngủ, nó đột nhiên gọi tôi dậy. Tôi đang ngơ ngác thì phát hiện có tin nhắn trong điện thoại. Mẹ sắp chết rồi à? Mẹ ngủ lâu quá. Mèo tưởng mẹ sắp chết rồi. Và vừa nãy mèo chạm vào mũi mẹ. Khô khốc. Trong nhóm chat giấc mơ, mèo nghe nói mũi khô là dấu hiệu không khỏe mạnh. Tôi vừa tức vừa buồn cười. Ai nói thế hả? Bạn bè của mèo đều nói vậy. Khi tôi định giải thích cho nó lại nhích gần hơn. Mẹ chăm sóc mèo rất tốt. Mũi mèo lúc nào cũng ướt. Mèo đã truyền sức khỏe cho mẹ. Mẹ sẽ sống rất lâu rất lâu. Lâu hơn mèo nhiều. Chúng tôi cũng bật cười. Kiên nhẫn giải thích sự khác biệt giữa người và mèo. Sau khi nghe xong, mèo không giáo dục nhích lại gần hơn. Thực ra mèo biết mình khác với mèo. Đệm của mèo có lông mềm. Nhưng mẹ thì hầu như không có lông. Lông trên đầu cũng rụng gần hết rồi. Mèo lớn sống cùng mẹ. Lạnh thì phải đắp chăn. Mùa đông còn phải mặc quần áo. Con nhỏ như vậy, mẹ có thể nhận mèo làm con không? Mèo sẽ chỉ mãi yêu mẹ mà thôi. Tôi cảm động đến mức bật khóc. Liền mở hộp Tết và cho mèo ăn. Cho nó ăn một bữa no nê. Nhưng hôm sau, mèo không giáo dục lại bảo tôi: mẹ ơi, mèo có lẽ đã yêu một chú mèo khác rồi. Mẹ hãy tự chăm sóc bản thân nhé. Tôi lập tức hóa đá. Gì cơ? Cái gì vậy? Hóa ra trong khoảng thời gian này, có một chú mèo phô mai đang rình rập mèo không giáo dục. Bị phát hiện nhưng nó chẳng hề xấu hổ. Ngược lại, nó chủ động chào hỏi mèo không giáo dục. Đến lúc này tôi mới nhớ ra, gần đây hàng xóm mới chuyển đến bên cạnh. Dù tôi chưa gặp hàng xóm mới, nhưng ban công hai nhà sát nhau. Hai chú mèo có thể nhìn thấy nhau. Trước khi nuôi mèo Hoa, mèo từng gặp vô số cô mèo nhỏ. Có em Tam Hoa, có chị đeo mũ. Nhưng mèo đi qua ngàn hoa, không dính một cọng lá. Chỉ riêng con này, khiến trái tim mèo đập thình thịch. Chỉ thấy mèo không giáo dục mặt mày rạng rỡ. Mèo sẵn sàng cho nó một cơ hội. Tết đã qua rồi. Xuân còn xa sao? Mèo có thể để mèo yêu đương không? Bạn chắc chắn nó thích bạn à? Mèo không giáo dục gật đầu rất khẳng định. Nó cả ngày cứ nhìn chằm chằm bên này. Chắc chắn là đang nhìn mèo. Tôi do dự một chút, rồi dẫn mèo không giáo dục đến trước gương. Bạn nhìn xem, mình chẳng còn gì cả. Còn nói gì đến chuyện yêu đương? Mèo không giáo dục nghe xong liền lộ vẻ đau khổ. Sau đó phát ra tiếng kêu thảm thiết đầy buồn bã. Sau khi bình tĩnh lại, mèo không giáo dục bắt đầu kêu mèo mèo loạn xạ. Dù tôi không hiểu, nhưng cảm giác như nó đang chửi rất thô tục. Thế là tôi hỏi nó: bạn chắc chắn người ta sẽ thích một anh chàng như cậu sao? Nó vội vàng gõ chữ trả lời tôi: không sao đâu, anh chàng cũng có người yêu mà. Mẹ không phải thích xem phim Hậu cung甄hoàn chuyện sao? Mèo nhớ trong đó có một thái giám tên là Tô Bồi. Hắn cũng có người yêu. Mèo tin rằng mèo cũng sẽ được yêu thương. Tôi nghĩ một lúc, cũng có thể có mèo thích thái giám thật. Từ hôm đó trở đi, cửa nhà tôi luôn xuất hiện một ít đồ ăn vặt cho mèo. Trên đó còn có một tờ giấy nốt ghi 503. 503 chính là hàng xóm mới chuyển đến. Mèo không giáo dục thấy vậy rất cảm động. Chắc chắn là anh ấy tiết kiệm để dành cho mèo. Anh ấy yêu mèo quá. Mau đưa mèo đi tìm tình yêu thôi.
Tôi cũng nghĩ nên chào hỏi hàng xóm mới. Thế là tôi lấy vài hộp tết bò, đưa mèo không giáo dục sang gõ cửa nhà hàng xóm. Anh ấy bảo tôi đợi một chút. Không hiểu sao giọng nói này nghe quen quen. Một lúc sau, cửa cuối cùng cũng mở. Chỉ thấy người đó mặc áo choàng tắm rộng thùng thình, còn lộ ra cơ bụng 6 múi. Anh ấy mỉm cười với tôi. Lâu rồi không gặp. Tôi lập tức hóa đá. Người này hóa ra là bố. Bố là người tôi quen dịp Tết về quê. Lúc đó ông đang ngâm mình trong bồn tắm, ăn bít tết. Tôi tưởng ông muốn tự tử nên lao vào cứu người. Và thế là hai chúng tôi quen nhau. Lúc này, mèo không giáo dục tiến đến gần chú mèo phô mai. Hai chú mèo bắt đầu ngửi nhau. Bố mời tôi vào nhà. Xin lỗi, vừa nãy đang tắm. Để bạn đợi lâu rồi. Đột nhiên, mèo phô mai gửi tin nhắn cho tôi. Con người đang nói dối. Ông ấy vốn không tắm. Thấy bạn đến mới chạy đi tắm. Nhưng tôi không vạch trần sự thật, mà hỏi ông ấy, sao ông chuyển đến đây vậy? Tiền thuê chỗ cũ tăng giá rồi. Tôi chuyển đến đây. Không ngờ lại trùng hợp thế. Chú mèo phô mai lại phá tan lời nói dối của ông ấy. Ai lại nói dối nữa đây? Tiền thuê nhà trước đó rõ ràng đã giảm. Nhưng khi nghe nói bạn sống ở đây, ông ấy đã cố tình chuyển đến. Sau đó, mèo phô mai gửi cho tôi một loạt ảnh. Tất cả đều là ảnh bố tập thể dục. Phải thừa nhận rằng bố trông thật sự rất đẹp trai. Tôi không kiềm được mà chảy nước miếng. Bố thấy vậy thì rất bối rối. Sao thế? Bạn bị làm sao à? Tôi do dự một chút, rồi quyết định chuyển lịch sử trò chuyện cho ông ấy xem. Ông tự xem đi. Bố nhìn xong thì sững người. Sau đó nhìn mèo phô mai với ánh mắt u sầu. Mèo phô mai thì nở nụ cười gian tà, rồi lập tức chui tọt xuống dưới ghế sofa. Lúc này, trong phòng hoàn toàn im lặng. Không khí trở nên vô cùng lúng túng. Khi tôi đang nghĩ cách phá vỡ bầu không khí, đột nhiên điện thoại hiện lên một yêu cầu kết bạn mới. Mèo đen thuần chủng muốn thêm bạn làm bạn bè. Con mèo này thật kỳ lạ. Vừa kết bạn xong, nó lập tức hỏi tôi. Mèo nghe nói người có thể giúp mèo giải quyết khó khăn. Vậy nếu mèo là một con mèo hư, người cũng sẵn lòng giúp chứ? Chúng tôi cũng rất tò mò. Sao lại tự nói mình như vậy? Mèo có tội, mèo đã phạm sai lầm lớn. Nhưng mèo gặp phải chuyện gấp. Nếu người có thể giúp mèo, mèo hứa sẽ trở thành một chú mèo ngoan. Mèo hãy kể cụ thể chuyện gì xảy ra. Con mèo đó gửi một vị trí. Người có thể đến gặp mèo không? Đến xem là biết ngay. Địa điểm là một cửa hàng thú cưng, cách nhà tôi không xa. Tôi lập tức chạy tới đó. Vừa bước vào, tôi liền thấy một chú mèo đen ngồi thất thần trong chiếc lồng. Lúc này, chủ cửa hàng bước tới hỏi tôi, bạn muốn mua mèo à? Hãy xem những chú mèo bên kia. Tính cách của chúng đều rất tốt. Gần đây còn đang giảm giá nữa. Tôi chỉ vào chú mèo đen trước mặt. Chú này thì sao? Chủ cửa hàng hơi lưỡng lự. Chú mèo đen này không khuyến khích lắm. Nó là một chú mèo nổi tiếng vì quậy phá. Đã bị trả về tận 5 lần rồi. Nghe thấy điều này, chú mèo đen bất ngờ lộ vẻ xấu hổ. Sau đó, chủ cửa hàng kể cho tôi nghe về 5 lần bị trả lại của chú mèo đen. Lần đầu tiên, nó làm vỡ bình hoa của chủ nhân. Chủ nhân liền trả nó về. Lần thứ hai, nó cứ trốn dưới ghế sofa. Chủ nhân cảm thấy chán, liền trả nó về. Lần thứ ba, khi chủ nhân cắt móng cho nó cào rách cổ tay chủ nhân. Chủ nhân lo lắng nó sẽ gây hại cho trẻ nhỏ trong nhà, nên trả nó về. Lần thứ tư và thứ năm, đều bị trả về vì cào người và cào sofa. Sau đó, có một cô gái không tin tà mà nhận nuôi nó. Lần đó, nó ở được tận 3 tháng. Nhưng gần đây cô gái bị bệnh nặng, nên buộc phải trả nó về. Nghe xong, tôi hỏi chú mèo đen, có việc gì cần tôi giúp không? Mèo đang nghĩ một chuyện. Mẹ ban đầu vẫn khỏe mạnh, nhưng từ khi nuôi mèo thì mẹ bị bệnh. Có phải vì mèo làm quá nhiều điều xấu, nên báo ứng đã rơi vào mẹ không? Không biết có phải quá buồn hay không? Chú mèo đen bắt đầu tâm sự với tôi. Trước kia, mèo là một chú mèo hoang, không biết cách sống chung với con người. Lần đầu tiên được nhận nuôi, mèo quá phấn khích. Kết quả vô tình làm vỡ bình hoa của chủ nhân. Mèo đã xin lỗi chủ nhân, nhưng người không hiểu. Thế là họ trả mèo về. Chú mèo đen có chút buồn. Lần thứ hai, mèo quyết định ngoan ngoãn. Nhưng người lại nói mèo quá im lặng, vẫn bị trả về như cũ. Mèo không hiểu nổi. Mèo nghịch ngợm thì không được, im lặng cũng không được.
Con người rốt cuộc thích kiểu gì đây? Đột nhiên, nó hỏi tôi, người đã từng thấy ánh sáng chưa? Mèo đã gặp được ánh sáng của mình. Anh ấy không ghét bỏ tính khi xấu của mèo. Con nói mèo là món quà trời ban cho anh ấy. Nó nhìn tôi rất nghiêm túc. Nhưng mẹ bị bệnh nặng. Không thể ở bên mèo nữa. Mèo nghe nói mèo nhà thường sống được 10 năm. Mèo bây giờ 2 tuổi. Còn 8 năm nữa. Người có thể giúp mèo tặng 8 năm này cho cô ấy không? Tôi lập tức nghẹn ngào. Đưa tay vuốt ve nó. Tuổi thọ của mèo không thể trao tặng được. Chú mèo đen nghe xong đặc biệt thất vọng. Mèo biết rồi, mẹ bị bệnh không liên quan đến mèo. Mèo không phải là mèo hư. Từ đầu đến cuối đều là một chú mèo ngoan. Chỉ là vận may của mèo kém một chút. Ban đầu không gặp được người tốt. Chú mèo đen cũng rất cảm động. Người ơi, cảm ơn bạn. Cảm ơn vì đã lắng nghe mèo nói nhiều như vậy. Vì chiều còn phải đi làm. Tôi tạm biệt chú mèo rồi chạy đến công ty. Đến khi tan ca, tôi ghé qua cửa hàng thú cưng muốn nhìn lại chú mèo đen, nhưng chiếc lồng trước đó nhốt chú mèo đen. Lúc này lại trống trơn. Tôi tưởng chú mèo đen đã được nhận nuôi. Liền vội vàng hỏi chủ cửa hàng, nhưng chủ cửa hàng lại rất ngạc nhiên. Bởi vì chẳng có ai đến nhận nuôi chú mèo đen cả. Chú mèo đen thực sự đã biến mất.